Xin chào anh em, chào mừng đến với kênh Nhất Thế Giới nơi bóc phốt đỉnh cao mọi thứ từ thiên nhiên đến AI. Hôm nay, chúng ta sẽ đi lật tẩy vụ động đất kinh hoàng ở Myanmar với 7.7 độ Richter. Nhà cửa tan tành, đường phố nát bươm, và trong khi đó, cả thế giới thì vẫn thản nhiên lướt TikTok để cập nhật tin tức thay vì chạy thoát thân. Anh em à, trái đất lại nổi giận rồi. Và lần này, Myanmar đã lãnh trọn cú đấm từ thiên nhiên. Hơn 3.600 người ra đi, hàng vạn người mất nhà cửa, và có vẻ như hành tinh này đang cố gắng đá bay chúng ta khỏi bề mặt của nó. Nhưng đây có thực sự chỉ là thiên tai, hay còn có bàn tay con người trong đây? Chỉ có điều, đây không phải là tai nạn hiếm hoi. Và nếu bạn nghĩ rằng 2024 đã tệ, hãy chờ xem 2025 sẽ có những gì sẽ đến nhé. Hãy tưởng tượng, một ngày đẹp trời ở Mandalay, bạn đang ngồi nhâm nhi ly cà phê, rồi bùm, đất rung, nhà sập, và tài khoản ngân hàng thì vẫn an toàn vì bạn không có tiền để mất. Thưa anh em, trận động đất này không chỉ là một cú đá trời giáng của mẹ thiên nhiên, mà còn là một lời cảnh báo, này loài người, tỉnh đi, đừng để tao phải trôi thêm lần nữa nha. Đây không phải chỉ là một trận động đất đơn thuần, mà nó mở ra cả một bức tranh về những thảm họa đang chờ đón chúng ta. Hãy chuẩn bị tinh thần, vì hôm nay kênh Nhất Thế Giới sẽ anh em đi trên chuyến tàu lượn siêu tốc của những thảm họa thiên nhiên đang ngày càng điên rồ. Những công trình sụp đổ vì tiết kiệm chi phí của ai đó. Những lời tiên tri kỳ lạ về năm 2025 đáng tin hay chỉ là mấy ông thầy bói TikTok? Và câu hỏi quan trọng nhất, liệu loài người có đang tự viết kịch bản cho ngày tận thế của chính mình? À đừng quên, nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video hấp dẫn và thú vị sắp tới từ kênh Nhất Thế Giới nhé. Giờ thì bắt đầu thôi nào. Động đất ở Myanmar, chuyện gì đã xảy ra? Vào ngày 28 tháng 3 năm 2025, Myanmar rung chuyển bởi một cơn địa chấn mạnh 7.7 độ rung từ Sagaing tới Bangkok, làm hơn 3.600 người ra đi, 4.600 người bị thương, và cả thế giới thì vẫn đang bấm điện thoại xem TikTok thay vì chạy thoát thân. Hả? Nhưng khoan đã, đây không phải cái lắc nhẹ nhàng kiểu bạn vừa uống xong ly cà phê sáng rồi hơi rung tay đâu. Không, đây là kiểu rung lắc tung nội thất, xé toạc mặt đất, biến nhà cửa thành đống gạch vụn. Nhiều khu vực ở Myanmar bị san phẳng như tháp Jenga bị rút nhầm miếng gỗ quan trọng, làm cả quốc gia bàng hoàng. Nhà cửa tan nát, chùi chiền sụp đổ, cầu đường gãy đôi. Thậm chí cái tòa tháp 33 tầng đang xây ở Bangkok cũng đổ sập, đến nay đã cướp đi 19 mạng sống. Và điều thú vị là, đây không phải tòa nhà bình thường mà là công trình của một nhà thầu Trung Quốc. Và rồi, các câu hỏi lớn được đặt ra là, vì sao động đất ngày càng mạnh hơn? Vì sao nhân loại vẫn chưa thực sự chuẩn bị sẵn sàng? Và tại sao Trung Quốc xây cái gì là y như rằng có biến? Tôi biết anh em đang nghĩ gì. Chắc tại biến đổi khí hậu. Có thể. Nhưng anh em có biết không? Trái đất đã rung lắc từ cả triệu năm nay, trước cả khi loài người kịp phát minh ra mạng xã hội để cãi nhau về chuyện ai đúng ai sai. Vậy chuyện gì đã xảy ra? Hãy để tôi bóc phốt cho anh em nghe nhé. Nguyên nhân động đất là gì? Khoa học bảo rằng đây là lỗi của cái rãnh Sagaing Fault, một đường đứt gãy lớn dài hơn 1.200 km chạy xuyên Myanmar. Ở đây, mảng Ấn Độ và mảng Á Âu không phải bạn bè tốt, chúng không chịu ngồi yên mà thích va chạm, đẩy vào nhau và cọ sát lẫn nhau kiểu strike slip. Kết quả, căng quá thì bùm, năng lượng giải phóng, động đất xuất hiện. Khi sự căng thẳng tích tụ đủ lâu thì nó sẽ giải phóng năng lượng bằng một cú nổ cực mạnh, chính là trận động đất kinh hoàng vừa rồi. Ngày 28 tháng 3 năm 2025, Myanmar rung chuyển bởi trận động đất 7.7 độ Richter, một trong những cơn địa chấn nguy hiểm nhất Đông Nam Á. Trận này cực nông, chỉ sâu 10 km, nên rung lắc khủng khiếp, lan xa cả nghìn cây số đến Thái Lan, làm hơn 3.600 người ở Myanmar ra đi và 4.600 người bị thương. Nhưng thật ra, trái đất không ghét bỏ chúng ta đâu, nó chỉ đang định hình lại chính nó. Nhưng vấn đề là, tại sao con người vẫn chưa chuẩn bị tốt hơn? Chúng ta có đang góp phần làm thiên tai tồi tệ hơn không?
Và câu hỏi gây tranh cãi nhất, trách nhiệm này thuộc về ai? Trách nhiệm thuộc về ai? Ok, động đất là do tự nhiên. Nhưng khoan đã, không thể đổ lỗi hết cho mẹ thiên nhiên được vì bà ấy chỉ làm việc của mình thôi ấy. Giờ hãy nhìn vào con người nè, ở Myanmar, chính phủ xây dựng yếu xìu, nhà cửa như bánh tráng nướng, cộng thêm nội chiến loạn lạc bão sao thiệt hại kinh khủng vậy. Nếu họ đầu tư xây nhà chống động đất, chắc đã không tan nát như tháp Jenga bị rút nhầm miếng gỗ quan trọng nhỉ. Còn ở Bangkok, hầu hết các tòa nhà chỉ rung lắc tí rồi thôi, nhưng cái tòa tháp 33 tầng đang xây cho văn phòng kiểm toán nhà nước Thái Lan thì sập tan tành trong 5 giây, làm 19 người thiệt mạng. Và đoán xem, nó do liên doanh giữa nhà thầu China Railway No. 10, một công ty con của China Railway Group từ Trung Quốc, và Italian Thai Development xây. Điều tra ban đầu cho thấy, thép dỏm, bê tông kém, đất nền mềm ở Bangkok thế là toang. Các tòa khác đứng vững hiên ngang, còn tòa này ngã như domino. Nghe đầu Thái Lan phát hiện thép không đạt chuẩn từ công ty Trung Quốc bị cấm từ năm ngoái, vậy mà vẫn dùng, đúng là fantastic kiểu Thái Lan. Người dân Thái Lan thì ai cũng nghĩ động đất là chuyện của nước khác mà lo gì. Đâu ai có ngờ, sai lầm lớn luôn nhé. Bài học rút ra à, đừng ham rẻ, anh em ơi. Nếu không, thì mẹ thiên nhiên chỉ cần hắt xì một cái là nhà bạn bay mất đấy nhé. Loài người có làm mọi thứ tệ hơn không? Chắc chắn rồi, anh em. Chúng ta đào bới, khoan dầu, khai thác tài nguyên, làm địa chất stress thêm. Chúng ta xây thành phố khổng lồ trên đất yếu, không thèm tuân thủ tiêu chuẩn động đất. Chúng ta phá rừng, làm mất hệ sinh thái giúp ổn định địa chất. Và khi hậu quả xảy ra thì chính phủ đổ lỗi cho thiên nhiên, doanh nghiệp đổ lỗi cho chính phủ. Còn người dân thì chỉ biết than trời, sao lại là tôi? Sự thật, chúng ta không thể ngăn chặn động đất, nhưng hoàn toàn có thể xây dựng thông minh hơn, quy hoạch tốt hơn, và quan trọng nhất chuẩn bị trước. Ok, động đất mạnh thật, nhưng tại sao chỉ có duy nhất một tòa nhà ở Bangkok sụp đổ hoàn toàn, trong khi các tòa nhà khác vẫn đứng hiên ngang như chưa có chuyện gì? Giờ hãy cùng mình mổ xẻ vụ việc này nè. Hầu hết các tòa nhà ở Bangkok chỉ nứt nhẹ, nhưng cái tòa 33 tầng này thì biến thành đống đổ nát, nhanh hơn 100 kg sắc lệnh cấm nhập cư. Nguyên nhân 1. Kết cấu yếu, vật liệu kém chất lượng. Nếu cắt giảm chi phí bằng cách dùng xi măng rẻ tiền, sắt thép mỏng manh, thì chuyện sập là đương nhiên. 2. Không tuân thủ tiêu chuẩn chống động đất. Luật xây dựng ở Đông Nam Á yêu cầu các tòa nhà phải có khả năng chống rung lắc, nhưng liệu có ai kiểm tra thực tế không? 3. Quá trình thi công cẩu thả. Nhà thầu Trung Quốc nổi tiếng với nhanh, rẻ, nhưng đôi khi không bền. Nhiều công trình bị chỉ trích vì xuống cấp chỉ sau vài năm sử dụng. 4. Tham nhũng và móc nối. Nghe đồn dự án này bôi trơn để được cấp phép nhanh qua mặt kiểm định tiền trao tay, an toàn vứt ra cửa sổ. 5. Tẩu tán tài liệu. Ngay sau vụ sập, 4 công dân Trung Quốc bị bắt vì cố tình mang 32 tập tài liệu rời khỏi hiện trường. Vậy họ đang giấu cái gì hả? Vậy ai là thủ phạm? Chúng ta có những ứng cử viên sáng giá sau. Nhà thầu Trung Quốc, nếu họ cắt giảm chi phí, dùng vật liệu kém chất lượng, thì đây chính là tội đồ số 1. Chính phủ và cơ quan kiểm định, nếu họ không kiểm tra kỹ công trình, cấp phép bừa bãi thì cũng đáng bị chỉ trích. Chủ đầu tư, nếu họ chạy theo giá rẻ mà không quan tâm đến chất lượng, thì hậu quả là tất yếu, tự chuốc lấy họa. Thiên nhiên, động đất là không tránh khỏi, nhưng một tòa nhà tự nguyện sập trong khi hàng loạt tòa nhà khác vẫn nguyên vẹn. Đúng là không thể đổ hết lỗi cho thiên nhiên được đâu. Bài học rút ra là gì? 1. Đừng tin vào những công trình giá rẻ không kiểm định, nếu không là tự rước họa vào thân. 2. Chạy theo giá rẻ mà bỏ qua an toàn thì cái giá phải trả có thể là phải trả giá bằng mạng sống. 3. Các cơ quan chính phủ phải kiểm tra nghiêm ngặt, gắt gao hơn, đừng để bôi trơn làm lu mờ mắt.
4. Nhà thầu nước ngoài, dù đến từ đâu, Mỹ, Canada, Anh, Úc hay Trung Quốc đều cần giám sát chặt chẽ, không ngoại lệ, chất lượng phải đặt lên đầu. Và quan trọng nhất, nếu bạn sống ở một tòa nhà do nhà thầu Trung Quốc xây dựng mà chưa từng kiểm tra an toàn, thì có lẽ đã đến lúc suy nghĩ lại. Các thảm họa khác đang ngày càng tồi tệ hơn. Bạn nghĩ động đất Myanmar là tệ nhất ư? Ha ha ha, không đâu, tỉnh lại đi, anh em. Mẹ thiên nhiên đang xếp hàng một danh sách thảm họa dài chờ đến lượt dành cho chúng ta đấy. Như thể trái đất quyết định biến năm 2025 thành một bộ phim hỗn loạn kỷ lục vậy. Cháy rừng, khi Bắc Mỹ trở thành một lò nướng BBQ. Đầu tiên, Bắc Mỹ bị thiên nhiên biến thành một bữa tiệc nướng ngoài trời quy mô quốc tế với vụ cháy rừng Canada từ đầu năm 2023. Bùng phát dữ dội vào mùa hè ở British Columbia, Alberta và Quebec, hơn 18 triệu hecta rừng cháy đen thui, khói bụi bay sang cả Mỹ và châu Âu. Đây là mùa cháy tồi tệ nhất trong lịch sử Canada. Chưa hết, mới đầu 2025, California nhảy vào góp vui, coi tao đây này, Palisades Fire với Eaton Fire. Nghe như tên siêu anh hùng Marvel nhưng không, chúng thiêu rụi hơn 58.000 mẫu Anh, phá tan 18.000 căn nhà và tiễn 29 người lên đường. Nóng hơn cả lần Elon thử nghiệm mấy khoan hầm cháy lại cháy tới nơi tới chốn. Lũ lụt, nước dâng như game over. Sang Brazil vào đầu năm 2024, mưa lớn đến mức đường phố biến thành Venice phiên bản thảm họa. Các bang như Sao Paulo và Rio de Janeiro bị ảnh hưởng nặng nề. Mưa to như trời thủng, đất lở tứ tung, hàng trăm người ra đi, hàng chục nghìn người mất trắng. Rồi Tây Ban Nha tháng 10 năm 2024, nước ngập đến mức xe hơi trôi lềnh bềnh như phao cứu sinh. Hơn 200 người không chạy kịp thảm họa chết chóc nhất 50 năm qua ở xứ Bò Tót. Động đất, mặt đất bật chế độ hất văng mọi thứ. Quay lại 2 năm trước, Đông Nam Thổ Nhĩ Kỳ với Bắc Syria bị đất mẹ bật mốt đá bay, tất cả động đất 7.8 độ Richter, kèm dư chấn 7.5 độ làm cú chốt. Hơn 50.000 người đi tong, hàng triệu người mất nhà. Đây là một trong những trận động đất kinh hoàng nhất thế kỷ 21. Đầu năm 2025, Nhật Bản cũng không thoát, ăn ngay cú động đất 7.5 độ ở bán đảo Noto, nhà sập, điện mất, 15 tỷ USD tan biến nhanh hơn 100 kg sắc lệnh và hơn 200 người ra đi vĩnh viễn. Mẹ thiên nhiên đúng là chơi ác hơn cả fan cùng K-pop. Tóm lại, đây không phải ngẫu nhiên đâu anh em. Thiên nhiên đang chơi lớn, kiểu, nhân loại à, các ngươi thích phá tao, giờ tao phá lại cho coi. Cháy rừng thì đốt sạch cả rừng, lũ lụt thì cuốn trôi cả làng, núi lửa thì thêm chút drama cho vui như phim bom tấn mà chúng ta là diễn viên quần chúng bị loại sớm. Nếu tôi là Elon Musk, tôi đã phóng hết anh em lên sao hỏa rồi, trái đất này nguy hiểm quá, không ở nổi nữa. Trong khi đó, mấy ông chính phủ thì cứ họp bàn biến đổi khí hậu suốt ngày, mặc áo vest xịn, nói chuyện to xong rồi sao? Vẫn lái xe xăng, vẫn xả rác, vẫn sống như ngày mai là tận thế thật ấy. Trump chắc sẽ bảo biến đổi khí hậu là fake news, tôi có mái tóc đẹp nhất nên tôi không sợ. Còn Elon Musk thì, đừng lo, tôi sẽ làm máy hút CO2 nhưng các anh em vẫn phải trả tiền trước nha, không có free đâu nhé. Và câu hỏi quan trọng nhất, có phải tất cả những chuyện này đang diễn ra ngày càng nhiều hơn, mạnh hơn và khó đoán hơn không? Hay là chính chúng ta đã làm điều gì đó khiến thiên nhiên thực sự nổi giận? Ngồi yên đi, drama này chưa hết đâu. Lời tiên tri 2025 chúng ta có thể chuẩn bị không? Giờ tới phần đỉnh cao rồi đây anh em. Tiên tri cho năm 2025, nghe đồn từ mấy ông bà tiên tri xưa, từ Nostradamus hay bà Venga cho đến mấy ông TikToker chuyên bói toán online, thì năm nay sẽ là năm đỉnh cao của thảm họa. Động đất, có luôn. Lũ lụt, quá chuẩn. Núi lửa, chắc chắn rồi. AI lượng tử nổi loạn và trô cả nhân loại. Ồ vâng, điều này nghe mới thực sự đáng sợ. Thậm chí có ông còn phán, mưa sao băng sẽ rơi. Nhưng,
Anh em có tin mấy lời tiên tri này không? Tin hay không thì kệ, vì ngay cả mấy nhà khoa học với đám chuyên gia tận thế cũng đang thì thầm, năm 2025 sẽ là năm trái đất chơi lớn. Gì cơ? Động đất Big Bang ở California, sắp tới lượt Cali rung như sàn nhảy disco rồi. Ai sống ở Cali, nhớ mua sẵn vé một chiều rời băng đi nhé. Siêu núi lửa Yellowstone tỉnh giấc, nếu nó phun, cả thế giới sẽ rơi vào mùa đông hạt nhân, bye bye nắng ấm luôn. Kênh Nhất Thế Giới chúc anh em đang xem video này may mắn sống sót mà không có Netflix và TikTok nhé. Một trận đại dịch mới, tôi không muốn nói đâu nhưng cẩn thận nha anh em, vì WHO đang rục rịch chuẩn bị cho một đợt tiếp theo. Covid 2.0 chăng? Thiên thạch lao vào trái đất. NASA bảo rằng không có nguy cơ, nhưng thật lòng mà nói, ai tin NASA 100% cơ chứ? Nói tóm lại, nếu mấy lời này trúng phóc, thì năm 2025 sẽ là năm thiên nhiên với công nghệ hợp sức trô loài người. AI lượng tử nổi loạn như Skynet có thể lừa hết tài khoản ngân hàng của bạn. Trong khi thời tiết điên hơn, fan BTS xếp hàng mua vé. Còn chúng ta thì vẫn cãi nhau iPhone xịn hơn Samsung hay ngược lại. Elon Musk chắc sẽ tweet, tôi đã nói rồi, lên sao hỏa hết đi, trái đất hết cứu nổi rồi. Trump thì lên TV, fake news hết, tôi sẽ xây mái che cho cả hành tinh, khủng nhất từ trước tới nay luôn. Vậy câu hỏi triệu đô đây, chúng ta làm gì được không? Hay cứ ngồi chờ xem ai may mắn sống sót qua màn này hả? Đừng lo, phần sau sẽ chỉ anh em cách thoát chết kiểu pro, cố bám trụ xem hết clip đi nhé. Lời chia buồn và cảnh báo. Ok đùa đủ rồi, giờ nghiêm túc chút nha anh em. Từ kênh Nhất Thế Giới, mình xin gửi lời chia buồn sâu sắc tới hơn 3.600 nạn nhân ở Myanmar và 19 người ở Thái Lan đã ra đi vì động đất tính tới giờ phút này. Đau lòng lắm, trái tim mình hướng về những ai đang gượng dậy từ đống đổ nát. Cầu Chúa ban sức mạnh để mọi người có thể vượt qua nha, Chúa phù hộ cho các bạn. Amen. Hướng dẫn sống sót khi có động đất. Nhưng mà, giả sử anh em đang giữa tâm động đất, làm gì đây? Chạy ra ngoài ngay, sai bét, trốn dưới gầm giường, cũng toang luôn. Hét lên rồi phó mặc số phận, chắc chắn không? Đây là cách sống sót kiểu fantastic. Trước khi động đất xảy ra, chuẩn bị sẵn túi sinh tồn, nước, thực phẩm, đèn pin, giấy tờ quan trọng. Xác định nơi trú ẩn an toàn trong nhà, những nơi có khung chắc chắn, tránh xa kính và đồ nặng. Kiểm tra lối thoát hiểm và có kế hoạch di tản. Khi động đất xảy ra, nếu ở trong nhà, núp dưới bàn hoặc một bề mặt cứng, tránh xa cửa sổ, không chạy ra ngoài ngay. Nếu đang lái xe, dừng xe ở nơi an toàn, tránh cầu và đường hầm. Nếu ở ngoài trời, tìm khu vực trống, tránh xa tòa nhà, cột điện, cây cối. Sau khi động đất kết thúc, kiểm tra xem có ai bị thương và sơ cứu nếu cần. Chuẩn bị cho dư chấn, đừng vội quay lại tòa nhà nếu chưa có kiểm tra an toàn. Nghe thông tin từ chính quyền, đừng lan truyền tin giả. Có một câu nói rất hay: đừng sợ thiên nhiên, hãy sợ con người không biết chuẩn bị. Hãy là người thông minh, có kế hoạch, đừng để số phận quyết định. Sống sót là phải có kế hoạch, không thì toang. Nhưng mà anh em ơi, đây là lời cảnh báo to đùng, nhân loại phải tỉnh lại. Thiên nhiên đang gầm lên. Công nghệ thì sắp vượt tầm kiểm soát. Chúng ta có thể đổ lỗi cho biến đổi khí hậu, cho chính phủ, cho Elon Musk, cho Bill Gates hay cho người ngoài hành tinh, nhưng cuối cùng, nếu chúng ta không thay đổi, thì tất cả chỉ là một vòng lặp thảm họa tiếp diễn. Đừng để lòng tham, sự ích kỷ làm quên đi lòng tốt và rồi biến chúng ta thành kẻ hủy diệt chính mình. Hãy sống tử tế hơn, yêu thương nhau hơn. Nếu không giữ lòng thiện lương, không hướng về Chúa hay thần thánh nào anh em tin, thì tự đào hố chôn mình thôi đấy nhé. Tôi không bắt anh em đi nhà thờ mỗi ngày đâu, tôi còn bận xem Space phóng tên lửa mà. Nhưng ít nhất, hãy sống tốt hơn,
đối xử tử tế hơn, và đừng để Chúa phải gửi thêm động đất hay bất kỳ thảm họa nào để nhắc nhở nữa, ok? Dù giữa tất cả những bi kịch kinh hoàng này xảy ra, thì vẫn có một thứ sáng lên, đó là lòng tốt của con người. Người ta giúp nhau không cần biết giàu nghèo, màu da hay quốc tịch. Người ta cầu nguyện, tìm về với đức tin. Người ta nhận ra rằng tiền bạc, danh vọng chẳng là gì khi thiên tai ập tới. Vậy nên, bài học lớn nhất không phải cách chạy thoát, mà là cách sống cho ra hồn khi còn thở. Hả? Hãy nhớ giữ lòng tốt, giúp đỡ nhau, hướng về Chúa, đó mới là cách chơi đẹp với cuộc đời. Còn nếu không, đừng trách vì sao trái đất ngày càng nguy hiểm nha anh em. Vậy đó, anh em, động đất Myanmar, thảm họa gần đây, tiên tri 2025, tất cả không chỉ là những con số thống kê hay tin giật gân, tất cả là cái cớ để chúng ta nhìn lại mình. Một lời nhắc rằng chúng ta đang sống trên một hành tinh không ổn định, và có lẽ thiên nhiên đang cảnh cáo loài người. Từ kênh Nhất Thế Giới, tôi không chỉ bóc phốt cho vui đâu, tôi muốn nghe anh em nghĩ gì luôn. Nào, cùng brainstorm tí nha. Bạn nghĩ sao? Liệu nhân loại có chịu tỉnh ngộ và hành động trước khi thảm họa thực sự nhấn chìm tất cả? Hay chỉ khi mất mát quá lớn, chúng ta mới chịu thay đổi? Nếu có một thảm họa lớn xảy ra ngay tại nơi bạn sống, bạn có kế hoạch sinh tồn nào chưa? Bạn có biết mình cần làm gì khi động đất, lũ lụt hay cháy rừng xảy ra ngay bây giờ không? Bạn có nghĩ rằng con người đang sống quá ích kỷ, đến mức quên mất giá trị thực sự của cuộc sống? Tiền bạc, danh vọng, công nghệ có ý nghĩa gì khi chúng ta quay lưng lại với nhau? Liệu chúng ta còn nhớ mình đang sống vì điều gì? Và câu hỏi triệu đô cuối cùng của tôi dành cho anh em đây, tụi mình sống đã đúng chưa? Hay đợi tới lúc muộn rồi mới hối hận? Hãy thả tim, comment ngay dưới video này nhé, tôi chắc chắn sẽ đọc hết, không sót cái nào đâu. À, đừng quên bấm subscribe nha, không bấm là tự bỏ lỡ drama fantastic tiếp theo đấy. Kênh này của tôi còn bóc phốt nhiều thứ đỉnh hơn đấy nhá. Cảm ơn anh em đã xem tới đây, nhớ phải sống tốt nha, yêu thương nhau nhiều vào, và cầu Chúa đừng để thiên nhiên chơi thêm ván nữa, vì lần sau chắc không nhẹ đâu. Còn tôi hả? Giờ chỉ biết nói lời xin chào và hẹn gặp lại anh em yêu quý của tôi. Đã đến lúc kênh Nhất Thế Giới out đây.